Dạ anh muốn vui vẻ không anh? Ủa cà phê Tâm mà cũng có dịch vụ vui vẻ nữa hả em? Dạ có anh. Giá cả làm sao? Nếu mà có chủ ở đây có menu thì giá nó cao hơn. Gì vui vẻ không có menu nữa hả? Dạ có chứ anh. Nếu như anh kêu chủ á, thì chủ chia tiền cho em. Nhưng mà nếu em làm riêng thì em chia phần trăm lại cho chủ. Vậy đó anh. Ở đây mình có những cái dịch vụ gì em có thể kể cho anh nghe hết được không? Từ mắt cho đến ghẻ luôn á. Dạ ở đây dùng tay là rẻ nhất á anh. Dùng tay có 50 ngàn à anh. Thổi càng thì 150. Gì thổi càng 150 với vậy? Dạ đúng rồi anh. Tôi thấy nó hơi mắc á. Không có đâu, thổi cái bốc đã lắm. Vậy ở đây còn cái nào vừa vừa nữa không? 200 thì chê lỗ nhị. Vậy còn cái nào đắt hơn nữa không? Dạ lỗ dậu tới 5 xị lận anh. Cái gì lỗ nhị với lỗ dậu cách nhau có mấy cm mà mắc như trời. Bớt đi. Anh đi phụ hồ ngày có 350 bữa nay thứ bảy vô chơi rồi bớt cho anh đi. Còn mấy giờ anh đưa em 300 ha. Rồi 200 mà bữa nào thứ bảy tuần sau đây em lãnh lương anh vô đưa thêm cho ha. Được không? Dạ chắc không được đâu. Gosh, great.